Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay được phát sóng từ thứ Hai đến thứ Bảy hàng tuần. Chương trình lần này có những tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Tiếp tục cập nhật tình hình tại thị trấn Soledar, miền đông Ukraine, tâm điểm giao tranh ác liệt nhất kể từ đầu xung đột. Mới đây, Nga chính thức tuyên bố giành quyền kiểm soát tại thị trấn chiến lược này. Tuy nhiên, lực lượng Ukraine đang tham chiến tại chiến địa Soledar lại bác bỏ, đồng thời cho biết họ vẫn đang bám trụ. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga cũng vừa làm rõ vai trò của nhóm lính đánh thuê Wagner trong việc giải phóng Soledar. Ở một diễn biến khác, cựu tư lệnh NATO nhận định nội bộ lãnh đạo quân sự cấp cao của Nga đang chia rẽ. Một số thông tin đáng chú ý khác về xung đột. Campuchia chuẩn bị đào tạo ra phá bom mìn cho sĩ quan Ukraine. Chính quyền thân Nga ở Ukraine cáo buộc một công dân Anh, người từng thực hiện sứ mệnh giám sát lệnh ngừng bắn ở miền đông Ukraine làm gián điệp. Các tin tức quốc tế nổi bật khác. Giữa lúc xung đột ở Ukraine chưa có dấu hiệu kết thúc, giới phân tích dâm gian bình luận khả năng Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể sắp nghỉ hưu. Và nhà lãnh đạo đã có danh sách những gương mặt tiềm năng kế vị ông. Thủ tướng Nhật Bản kêu gọi đồng minh cùng đối phó thách thức từ Trung Quốc. Hàn Quốc tiếp tục chính sách khuyến khích sinh sản. Đường ống dẫn khí đốt Litva, Latvia phát nổ, gây hỏa hoạn rực sáng cả bầu trời. Và trong phần cuối của chương trình, hãy cùng đến thành phố Perm của Nga để xem các nghệ nhân tranh tài trong cuộc thi điêu khắc băng thường niên. Đừng rời mắt khỏi chương trình, nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 14 tháng 1. Chương trình như thường lệ sẽ mở đầu với những tin tức cập nhật về chiến sự tại Đông Âu. Trong diễn biến đáng chú ý mới đây, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố đã giải phóng thị trấn Soledar, tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Tuy nhiên, các thành viên của lữ đoàn tấn công đường không số 46 của Ukraine cho biết họ đang bám trụ thị trấn này, nơi bị Nga tấn công không ngừng trong nhiều tuần qua. Một bài đăng trên Telegram của lữ đoàn 46 có đoạn: "Chúng tôi đang cố gắng, chúng tôi đang bị bao vây. Giao tranh vẫn ác liệt bên trong đô thị. Người Nga đang cắt đứt sự liên kết các đơn vị của chúng tôi và củng cố vòng vây." Một người lính Ukraine ở vùng lân cận Soledar đã nói với CNN hôm thứ Sáu rằng anh tin mình và các đồng đội đã bị bỏ mặc để đầu hàng. Người lính mà CNN không nêu rõ tên vì lý do an ninh nói qua điện thoại: "Để chúng tôi đầu hàng dễ hơn là nỗ lực đột phá. Chính phủ không muốn chúng tôi đầu hàng. Điều đó có nghĩa là nhiều thương vong hơn. Các đơn vị của chúng tôi đang bị dồn ép một cách có hệ thống vào trung tâm thành phố bởi lực lượng Nga và bị chia cắt." Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố trước đó vào hôm thứ Sáu rằng họ đã chinh phục được Soledar, nơi có dân số trước chiến tranh chỉ dưới 10.000 người. Một người lính khác ở Soledar đã nói với CNN, anh ấy cảm nhận sự lặp lại tình hình ở Mariupol khi một nhóm binh sĩ cầm cự trong các công trình ngầm của thành phố. Người lính này nói tiếp, điều tương tự cũng xảy ra ở Mariupol. Tôi chắc chắn 100% rằng nó sẽ như thế này với chúng tôi. Chúng tôi sẽ bị chính phủ bỏ lại ở đây. Người Nga sẽ bắt giữ bất cứ ai có thể. Sau đó chúng tôi có thể được trao đổi. Chúng tôi không thể trốn lâu. Chúng tôi đang ở trong tầng hầm. Đấu súng ở khắp mọi nơi, kể cả ban đêm. Người Nga đang tấn công và bao vây ở phía tây bắc của thị trấn. Người lính này cho biết thêm, một đơn vị tăng cường gần đây của Ukraine đã tiếp cận thị trấn mà không có bất kỳ thiết bị nào và ngay lập tức bị tấn công. Trong khi đó, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine khẳng định cuộc chiến ở Soledar vẫn tiếp tục. Trong tuyên bố hôm ngày 13 tháng 1, Bộ Quốc phòng Nga không những thông báo giành quyền kiểm soát hoàn toàn Soledar mà còn làm rõ nhiệm vụ của nhóm lính đánh thuê Wagner trong thắng lợi lần này. Bộ Quốc phòng Nga hôm 13 tháng 1 cho biết cuộc tấn công Soledar đã kết thúc với thất bại của quân đội Ukraine. Theo Bộ, một nhóm hỗn hợp quân đội Nga đã tham gia vào việc giải phóng thị trấn chiến lược ở miền đông Ukraine. Trong đó, nhiệm vụ tấn công các khu phố nơi lực lượng vũ trang Ukraine chiếm giữ ở Soledar, do các đơn vị xung kích tình nguyện của công ty an ninh tư nhân Wagner đảm nhiệm. Nhiệm vụ này đạt được thành công là nhờ sự dũng cảm của họ, Bộ Quốc phòng Nga ca ngợi. Bộ cho biết thêm, các nhiệm vụ tác chiến khác cũng được triển khai ở Soledar, bao gồm phong tỏa thành phố từ phía Bắc và phía Nam, cô lập khu vực chiến đấu và ngăn chặn đối phương triển khai lực lượng từ các khu vực lân cận hay rút lui khỏi Soledar, đồng thời triển máy bay chiến đấu và pháo binh hỗ trợ hỏa lực cho các đơn vị trên bộ. Cũng trong ngày 13 tháng 1,
Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết lực lượng nước này đã tiêu diệt hơn 700 binh sĩ và hơn 300 khí tài của Ukraine trong 3 ngày giao tranh trước khi Soledar được giải phóng. Soledar cách thành phố Bakhmut khoảng 10 km về phía đông bắc. Cả hai nơi này đều thuộc tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine và là những địa điểm chiến lược của cả Nga và Ukraine. Soledar có diện tích hơn 12.000 km2, sở hữu tài nguyên dồi dào với các mỏ muối và thạch cao. Bên cạnh những diễn biến về tình hình tại Soledar, tâm điểm giao tranh ác liệt nhất từ đầu cuộc chiến, truyền thông còn đặc biệt quan tâm về nhận định của cựu tư lệnh NATO, tướng James Stylianides. Cụ thể, vị này hôm thứ Năm ngày 13 tháng 1 đã nhận định có thể sẽ có sự chia rẽ trong giới lãnh đạo quân đội Nga sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin thay thế tư lệnh các lực lượng trong cuộc chiến đang diễn ra ở Ukraine. Tướng Stylianides nói trên truyền hình, có một sự chia rẽ nội bộ đang diễn ra giữa quân đội được đại diện bởi tướng Valery Gerasimov, Bộ trưởng Quốc đã đạt được một số thành công trên chiến trường. Ông Igor Girkin, cựu quan chức Bộ Quốc phòng Nga, cuối tuần trước cũng đưa ra nhận xét tương tự, cho thấy tình trạng thiếu tiến bộ ở Ukraine hôm thứ Năm rằng bạn cũng có thể giải thích điều này khi Tổng thống Putin đang ủng hộ một xu hướng hỏa hãn và cần cải tổ để mọi thứ. Sau khi Bộ Quốc phòng Nga hôm thứ Tư ngày 11 tháng 1 thông báo trên Telegram rằng tướng Gerasimov đang là Tổng tham mưu trưởng, có quyền điều động tất cả lực lượng vũ trang. Cấp phó làm việc với tướng Gerasimov là tướng Surovikin, tướng quân đội Oleg Salikov và Tổng tham mưu trưởng Đại tá Alexei Kim. Chuyên gia quân sự Nga Igor Koroshenko cho rằng việc thay thế chỉ huy là do phương Tây gửi vũ khí hạng nặng tầm xa tới Ukraine và khả năng các nước phương Tây gửi xe bọc thép và xe tăng chiến đấu. Ông Koroshenko cũng cho rằng việc bổ nhiệm tướng Gerasimov là dấu hiệu cho thấy Nga có thể sử dụng vũ khí hạt nhân. Ông nói, việc bổ nhiệm Gerasimov có nghĩa là tất cả các phương tiện hủy diệt trong kho vũ khí của lực lượng vũ trang Liên bang Nga, không có ngoại lệ, đều có thể được sử dụng. Cùng chuyển sang các tin tức nổi bật khác về xung đột Nga-Ukraine. Tờ Khmer Times hôm ngày 13 tháng 1 đưa tin, chính phủ Ukraine đã thông báo cử các sĩ quan rà soát bom mìn sang Campuchia đào tạo, tăng cường kỹ năng. Cụ thể, 15 sĩ quan của Ukraine sẽ tham gia khóa nghiên cứu xử lý bom mìn và vật liệu nổ tại Campuchia từ giữa tháng 1 năm 2023. Tờ Khmer Times trích dẫn thông báo của Trung tâm Rà phá bom mìn Campuchia, CMAC, nhấn mạnh tầm quan trọng của khóa đào tạo rà phá bom mìn đối với nỗ lực khôi phục cuộc sống bình thường cho người dân Ukraine, giữa bối cảnh quốc gia Đông Âu chịu tác động lớn của bom mìn và vật liệu nổ. Trong quá khứ, Campuchia từng trải qua nhiều thập kỷ chiến tranh với hàng triệu quả mìn và vật liệu chưa nổ rải rác khắp nước này. Cùng ngày, Hungary, một quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU, đã kêu gọi khối chấm dứt các biện pháp trừng phạt Nga, thông tin được hãng tin Anadolu đăng tải. Phát biểu trên đài phát thanh nhà nước, Thủ tướng Hungary, ông Viktor Orbán nêu rõ việc EU áp đặt lệnh trừng phạt lên Nga là một sai lầm và điều này cần phải được chấm dứt. Nhà lãnh đạo giải thích nếu các lệnh trừng phạt Nga được dỡ bỏ, giá năng lượng và tỷ lệ lạm phát vốn tăng cao trong thời gian vừa qua sẽ giảm một nửa. EU cần phải ra một quyết định như vậy. Mỹ đang là bên có lợi chứ không phải là châu Âu. Nếu xét về tiền bạc, không thể nói Nga đang chịu tổn thất nhiều. Theo Thủ tướng Orbán, Hungary không quyền hạn chế chấm dứt các lệnh trừng phạt, nhưng các quốc gia lớn như Đức hay Pháp thì có thể. Thời gian qua, Hungary đã nhiều lần kêu gọi EU đánh giá tác động của các lệnh trừng phạt mà khối áp đặt lên Nga, đối với từng quốc gia thành viên trong bối cảnh cuộc khủng hoảng năng lượng kéo dài. Cũng trong ngày 13 tháng 1, Reuters đưa tin, chính quyền thân Nga ở miền đông Ukraine đã cáo buộc một công dân Anh làm gián điệp cho Ukraine. Giới chức tại khu vực thuộc quyền kiểm soát của Nga cho biết, David Orel, cựu quan chức Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu, OSCE, đã cung cấp vị trí của các máy bay chiến đấu và vũ khí của Nga để Ukraine sử dụng thực hiện cuộc tấn công nhằm vào số khí tài này. Trao đổi với Reuters, ông Orel cho biết ông đã rời khỏi vùng Luhansk của Ukraine vào tháng 2 năm ngoái, trước khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine và hiện đang ở Anh. Người này mô tả cáo buộc nhằm vào ông là phi lý và buồn cười. Hiện cơ quan an ninh thuộc Cộng hòa Nhân dân Luhansk, LPA, tự xưng đã mở một cuộc điều tra về ông Orel. Trước khi chiến sự nổ ra, ông Orel quản lý một nhóm của OSCE có nhiệm vụ giám sát quá trình thực thi lệnh ngừng bắn giữa quân đội Ukraine
và lực lượng ly khai ở miền Đông liên quan đến cuộc xung đột kéo dài hồi 2014. Sứ mệnh này đã kết thúc sau khi Nga tiến hành các hoạt động quân sự ở Ukraine. Cùng chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida phát biểu tại Washington hôm thứ Sáu ngày 13 tháng 1 rằng Nhật Bản, Hoa Kỳ và châu Âu phải đồng lòng cùng đối phó với thách thức từ Trung Quốc. Thủ tướng Kishida cho biết như vậy trong một bài phát biểu tại trường nghiên cứu quốc tế cao cấp Johns Hopkins, đồng thời nói thêm Trung Quốc là thách thức chính đối với cả Nhật Bản và Hoa Kỳ. Thủ tướng Kishida trước đó đã gặp Tổng thống Joe Biden tại Nhà Trắng. Lãnh đạo Hoa Kỳ cho biết Washington vẫn cam kết mạnh mẽ với liên minh cùng Nhật Bản và ca ngợi việc nâng cao năng lực quốc phòng của Tokyo được công bố vào tháng trước. Ông Kishida nói tiếp, cộng đồng quốc tế đang ở một bước ngoặt lịch sử, trật tự quốc tế tự do, cởi mở và ổn định mà chúng ta đã cống hiến để duy trì, hiện đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng. Trung Quốc cần đưa ra quyết định chiến lược rằng họ sẽ tuân thủ các quy tắc quốc tế đã được thiết lập và sẽ không thay đổi trật tự quốc tế theo cách trái ngược với quy tắc này. Chúng tôi không bao giờ cho phép bất kỳ nỗ lực nào nhằm đơn phương thay đổi hiện trạng bằng vũ lực và chúng tôi sẽ củng cố khả năng răn đe của mình. Ông Kishida nhắc lại mối quan ngại của Nhật Bản về các hoạt động quân sự của Trung Quốc gần các đảo tranh chấp ở biển Hoa Đông. Đó là quần đảo Senkaku theo tiếng Nhật và quần đảo Điếu Ngư trong tiếng Trung, cũng như việc Trung Quốc phóng tên lửa đạn đạo vào năm ngoái đã rơi xuống vùng biển gần Nhật Bản. Tháng trước, Nhật Bản tuyên bố tăng ngân sách quốc phòng lớn nhất kể từ Thế chiến thứ hai, được thúc đẩy bởi những lo ngại về các hành động của Trung Quốc trong khu vực. Cập nhật vụ việc về hình nộm mô tả Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan bị treo ngược trong một cuộc biểu tình được cho là do Đảng Công nhân người Kurd PKK tổ chức tại thủ đô Stockholm của Thụy Điển. Theo Reuters, các công tố viên Thổ Nhĩ Kỳ mới đây đã mở một cuộc điều tra hình sự về vụ việc lần này sau khi nhận đơn kiện từ luật sư của Tổng thống Erdogan. Ông Hüseyin Aydin, luật sư của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ, chia sẻ trên Twitter, đơn khiếu nại về vụ việc tại Stockholm đã được đệ trình lên văn phòng công tố, yêu cầu mở cuộc điều tra chống lại những cá nhân liên quan. Cũng liên quan đến vụ việc, hôm 13 tháng 1, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết Ankara đang chờ đợi những hành động quyết liệt từ Thụy Điển liên quan đến sự cố hình nộm mô tả Tổng thống Erdogan bị treo ngược bên ngoài tòa thị chính thủ đô Stockholm. Cùng ngày, Thủ tướng Thụy Điển Kristersson trong bài phát biểu trên đài truyền hình TV4 đã mô tả hành động trên là cực kỳ nghiêm trọng. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu cho rằng Thụy Điển chỉ đang trốn tránh trách nhiệm bằng cách chỉ lên án vụ việc. Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu tập đại sứ Thụy Điển tại Ankara sau khi hình ảnh về hình nộm Tổng thống Erdogan bị treo ngược lan truyền trên mạng xã hội. Theo Reuters, sự cố này đã làm gia tăng căng thẳng giữa Ankara và Stockholm, trong bối cảnh Thụy Điển đang thực hiện nhiều nỗ lực để có được sự ủng hộ của Thổ Nhĩ Kỳ đối với tiến trình gia nhập NATO của nước này. Đảng Công nhân người Kurd PKK là nhóm bị Thổ Nhĩ Kỳ, Liên minh châu Âu và Mỹ liệt vào danh sách khủng bố. Một số thông tin đáng chú ý ở Nga. Thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể lựa chọn nghỉ hưu hoặc tìm người kế nhiệm được lựa chọn cẩn thận thay vì tranh cử vào năm 2024. Đó là nhận định của một chuyên gia phân tích và cũng là người từng viết diễn văn cho nhà lãnh đạo. Ông Abbas Galiamov, một nhà phân tích chính trị từng là người viết diễn văn cho Tổng thống Putin, đã đưa ra những tuyên bố về sếp cũ của mình trong một cuộc phỏng vấn mới đây. Sau chiến tranh ngày càng dai dẳng, ông Galiamov cho rằng Tổng thống Putin có thể đối mặt với các thách thức lớn tại cuộc bầu cử tiếp theo năm 2024. Một lựa chọn cho nhà lãnh đạo là nghỉ hưu. Những quan chức hàng đầu mà Tổng thống Putin tin tưởng kế nhiệm là Sergei Sobyanin, thị trưởng Moscow, Thủ tướng Mikhail Mishustin hoặc Phó Tổng tham mưu trưởng Dmitry Kuleb. Việc nghỉ hưu sẽ cho phép Tổng thống Putin dành những năm còn lại của mình nghỉ ngơi tại thị trấn Kerendrik bên bờ Biển Đen, trong khi giữ chức thượng sĩ suốt đời. Nhà phân tích chính trị này cũng cho biết các quan chức Nga ngày càng có cảm giác rằng Tổng thống Putin không còn được coi là người đảm bảo sự ổn định như trước đây. Và những người thân cận của Tổng thống Putin không hài lòng về quyền lực của ông Yevgeny Prigozhin và nhóm lính đánh thuê từ tập đoàn Wagner. Bất chấp những bình luận của ông Galiamov về việc Tổng thống Putin có thể nghỉ hưu, giáo sư Marcus của Đại học George Mason nói với Newsweek rằng ông không nghĩ Tổng thống Putin đủ tin tưởng vào bất kỳ ai để giao quyền lực. Ông phân tích tiếp, tôi không nghĩ ông ấy thậm chí sẽ đổi chỗ như đã làm với cựu Tổng thống Dmitry Medvedev năm 2008 tới năm 2012.
nhưng tôi cho rằng có một số người hy vọng sẽ kế nhiệm ông ấy. Bất chấp những tin đồn về hưu đang râm ran trong giới phân tích, Tổng thống Nga Vladimir Putin trong ngày 13 tháng 1 vẫn tiếp tục lịch trình làm việc của mình. Vào ngày này, ông chủ điện Kremlin đã đến nước Cộng hòa tự trị Bakhmut thuộc Nga để viếng nhà lãnh đạo đầu tiên của khu vực này, Murtaza Zakirov, người vừa qua đời ở tuổi 88. Hình ảnh ghi lại cho thấy Tổng thống Putin đã đặt hoa trước linh cữu của ông Rakimov và dành thời gian mặc niệm đối với vị Tổng thống đầu tiên của nước Cộng hòa tự trị Bakhmut thuộc Nga. Ông Rakimov qua đời vào ngày 11 tháng 1 vừa qua. Ông đã lãnh đạo Bakhmut trong 20 năm. Hồi tháng 12 năm 2021, Tổng thống Putin đã ký thông qua dự luật tước bỏ danh chức Tổng thống tại các nước Cộng hòa tự trị thuộc Nga. Theo lời đề nghị của nhà lãnh đạo Chechnya Ramzan Kadyrov, vị này cho rằng nước Nga chỉ nên có một Tổng thống duy nhất. Ông Rustam Minikhanov, nhà lãnh đạo nước Cộng hòa Tatarstan, giáp với Bakhmutostan, hiện vẫn giữ chức danh Tổng thống, mặc dù trước đó ông không có nắm quyền lực sau cuộc bỏ phiếu của các nhà lập pháp khu vực vào tháng 12 năm 2022. Reuters dẫn nguồn tin từ chính phủ Đức hôm 13 tháng 1 cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng nước này Lambrecht đang lên kế hoạch từ chức sau khi hứng chịu làn sóng chỉ trích vì những bê bối liên quan đến bài đăng trên mạng xã hội trong đêm giao thừa. Theo nguồn tin, Bộ trưởng Quốc phòng Lambrecht thuộc Đảng Dân Chủ Xã hội SPD của Thủ tướng Olaf Scholz đang xem xét từ chức vào tuần tới. Thủ tướng Scholz đã được thông báo về dự định này. Theo kênh tin tức NTV, SPD đang tìm kiếm người thay thế nữ Bộ trưởng 57 tuổi. Các nhân vật tiềm năng đang được nhắm đến là Ủy viên Quốc hội về lực lượng vũ trang Eva Her, Thứ trưởng Quốc phòng Smiley Moller, lãnh đạo đảng SPD Lars Klingbeil và Bộ trưởng Lao động Hubertus Heil. Bộ Quốc phòng Đức từ chối bình luận về thông tin trên. Ngày 31 tháng 12, trên Instagram, bà Lambrecht đã đăng tải một bài viết. Trong đó bà chia sẻ rằng cuộc xung đột ở Ukraine đã mang lại nhiều ấn tượng đặc biệt và cho phép bà được gặp gỡ nhiều nhân vật thú vị. Ngay lập tức, những bình luận của bà Lambrecht đã bị chỉ trích là đáng xấu hổ và không phù hợp với hoàn cảnh hiện tại. Các nhà lãnh đạo của hai đảng đối lập lớn nhất ở Đức là Liên minh Dân chủ Cơ đốc giáo bảo thủ CDU và Liên minh Xã hội Cơ đốc giáo Bavarian CSU đã kêu gọi chính phủ sa thải Bộ trưởng Quốc phòng Lambrecht vì sự cố vạ miệng. Reuters cùng ngày cũng đưa tin, Bộ Quốc phòng Sri Lanka mới đây đã thông báo cắt giảm 1/3 lực lượng quân đội để giảm bớt chi tiêu cho chính phủ, giữa bối cảnh nước này đang chìm sâu trong cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ nhất hơn 7 thập kỷ qua. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Sri Lanka Premita Bandara Thenakul, quân đội Sri Lanka đã giảm 1/3 quy mô xuống còn 135.000 binh sĩ vào năm 2024 và còn 100.000 binh sĩ vào năm 2030. Vị quan chức cho biết mục đích của động thái này là nhằm tạo ra một lực lượng phòng vệ cân bằng về kỹ thuật và chiến thuật. Theo số liệu từ Ngân hàng Thế giới, quy mô lực lượng vũ trang Sri Lanka đạt mức cao nhất trong thời gian từ năm 2017 đến năm 2019, với 317.000 binh sĩ. Con số này lớn hơn so với quy mô trong cuộc xung đột kéo dài 25 năm với lực lượng những con hổ giải phóng Tamil kết thúc vào năm 2009. Trong khi đó, chi tiêu quốc phòng của Sri Lanka đạt mức cao nhất vào năm 2021 ở mức 2,31% GDP, nhưng sau đó giảm xuống 2,03% vào năm 2022. Sri Lanka với 22 triệu dân, nơi từng được mệnh danh là đảo quốc thiên đường, đã rơi vào cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ từ năm ngoái, khi nguồn dự trữ ngoại hối của chính phủ cạn kiệt. Tiếp tục chương trình sẽ là những tin tức xã hội văn hóa nổi bật trên thế giới. Thưa quý vị, chính phủ Hàn Quốc vừa giới thiệu một chính sách mới. Theo đó, cha mẹ được nghỉ tới 18 tháng sau khi đứa trẻ sinh ra. Kế hoạch này được đưa ra như một nỗ lực nhằm đảo ngược tỷ lệ sinh đang giảm của Hàn Quốc. Năm 2022, tỷ lệ sinh của Hàn Quốc giảm xuống mức thấp kỷ lục 0,81. Tỷ lệ sinh để các quốc gia duy trì quy mô dân số ổn định là 2,1. Theo Bộ trưởng Lao động Hàn Quốc Lee Jeong-sik, kế hoạch sẽ tăng thời gian nghỉ phép có lương của cha mẹ từ 12 tháng lên 18 tháng. Với sự lựa chọn dành cho cả cha và mẹ, ông Lee tuyên bố phụ nữ sẽ không còn phải đối mặt với những lo lắng về việc bị gián đoạn sự nghiệp hay cô độc một mình ở nhà giữ con. Sẽ có người cha cùng nhau gánh vác. Ngoài ra, kế hoạch cũng cho phép cha mẹ nghỉ phép có lương nhiều hơn cho đến khi đứa trẻ 12 tuổi. Các ưu đãi khác bao gồm rút ngắn thời gian làm việc cho cha mẹ chịu trách nhiệm chăm sóc con cái.
Nếu thành công, đàn ông Hàn Quốc sẽ được hưởng chế độ nghỉ phép có lương dài nhất thế giới. Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, kế hoạch không giải quyết được những lo ngại ngày càng tăng xung quanh việc nghỉ phép của cha mẹ và các tác động của nó đối với những người đang làm việc. Nhân viên của các công ty lớn phải đối mặt với bất lợi sau khi nghỉ phép chăm con. Kết quả là, mặc dù có 193.000 nam giới đủ điều kiện nghỉ phép khi làm cha vào năm 2022, nhưng chỉ có 4,1% tận dụng cơ hội này. Ngược lại, 65,2% phụ nữ đủ điều kiện nghỉ thai sản đã chọn nghỉ. Ngoài việc tăng thời gian nghỉ phép cho cha mẹ, chính sách tổng thể cũng nhằm giải quyết vấn đề tham gia của người cao tuổi vào các hoạt động kinh tế, tăng cơ hội cho lao động nước ngoài lên 110.000 người mỗi năm, tăng trợ cấp thất nghiệp và thực hiện chính sách liên quan đến giải quyết sự cố tại nơi làm việc. Cùng ngày, Bộ Lao động đã công bố hệ thống đánh giá rủi ro đã nâng cấp. Được giới thiệu phiên bản trước lần đầu vào năm 2013, giúp ngăn ngừa tai nạn lao động bằng cách xác định các yếu tố rủi ro tại nơi làm việc và thiết lập biện pháp cải thiện. Ở khu vực Balkan, mới đây, một phần của đường ống dẫn khí đốt nối giữa Litva và Latvia đã phát nổ, gây hỏa hoạn rực sáng cả bầu trời, thông tin được Reuters đăng tải. Amber Grid, công ty điều hành vận chuyển khí đốt chính ở Litva cho biết, vụ nổ xảy ra ở đoạn đường ống nằm trong khu vực Patvali, miền Bắc nước này, vào tối ngày 13 tháng 1 theo giờ địa phương. Video do đài Delphi TV của Litva đăng tải cho thấy ngọn lửa bốc cao đến 50 mét, khoảng 250 người sinh sống trong ngôi làng gần hiện trường được yêu cầu khẩn trương sơ tán. Theo cơ quan chức năng địa phương, hỏa hoạn đã nhanh chóng được dập tắt. Tuy nhiên, vụ việc đã khiến một trong hai đường ống dẫn khí đốt từ Litva đến Latvia bị hư hại, làm gián đoạn nguồn cung. Công ty Amber Grid đã lên kế hoạch khôi phục dòng chảy bằng cách sử dụng đường ống còn lại. Giám đốc điều hành Amber Grid, ông Nemunat Bignuot đã cho biết, dựa trên những đánh giá ban đầu, không có bằng chứng về việc đường ống bị tấn công. Giống như Ukraine, Litva có đường biên giới với Nga và nằm trên biển Baltic, nơi có các đường ống dẫn khí đốt Nord Stream từ Nga đến Đức đi qua. Trong khi đó, kể từ đầu tháng 1, thành phố Yakutia ở vùng cực Bắc nước Nga đã hứng chịu thời tiết cực lạnh với nhiệt độ giảm sâu, đủ để đông cứng thực phẩm trong tích tắc. Hình ảnh do Reuters đăng tải cho thấy một tô mì đông cứng đang treo lơ lửng trên chiếc nĩa, trong khi người cầm tô mì mặc chiếc áo khoác trùm kín nửa mặt và đeo bao tay dày cộm. Theo dự báo, thành phố Yakutia sẽ chứng kiến đợt không khí lạnh tăng cường cực mạnh. Dịch vụ thời tiết trực tuyến Gizmetel cho biết, nhiệt độ tại khu vực này sẽ giảm xuống âm 52 độ C đến âm 65 độ C vào cuối tuần. Các nghệ nhân tranh tài trong cuộc thi điêu khắc băng tại thành phố Perm, Nga. 8 đội thi, mỗi đội 2 người, đến từ khắp nước Nga và quốc gia láng giềng Belarus đã bắt đầu mài giũa những kiệt tác của mình dưới nền nhiệt dưới 0 độ C từ cuối tuần trước và nhiệt độ vẫn đang tiếp tục giảm với mức hiện tại là âm 37 độ C, thấp nhất trong lịch sử cuộc thi. Thời tiết lạnh không phải là trở ngại đối với một nhà điêu khắc, trái lại nó truyền cảm hứng cho chúng tôi và giúp chúng tôi thăng hoa trong sáng tạo. Nếu nhiệt độ ấm hơn một chút vào cuối cuộc thi thì sẽ rất tốt, vì đó là thời điểm mà chúng tôi hoàn thiện những chi tiết nhỏ cuối cùng của tác phẩm. Họ là những nghệ nhân đẳng cấp, không có khó khăn nào có thể khuất phục được họ. Cuộc thi điêu khắc băng ở thành phố Perm của Nga được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2007. Cuộc thi năm nay có chủ thể vinh danh cột mốc 300 năm Perm thành lập và sẽ kết thúc vào ngày 13 tháng 1 theo giờ địa phương. Cũng trong ngày 13 tháng 1, hàng trăm tín đồ đã tham gia vào cuộc hành hương hàng năm ở Jordan và dự thánh lễ do Thượng phụ Latin của Jerusalem, Pia Batia Pizzaballa chủ trì. Thượng vụ Pizzaballa đã cử hành thánh lễ tại nhà thờ gần bờ sông Jordan, nơi mà các giáo dân tin rằng Chúa Giêsu được Thánh Gioan làm phép sửa tội. Trong thời kỳ Covid-19 hoành hành, chỉ có một lượng người nhất định được phép tham gia vào cuộc hành hương hàng năm này. Tuy nhiên, hiện nay nhà thờ Chúa Giêsu rửa tội đã mở cửa đón tất cả những người thờ phượng. Thượng phụ Pizzaballa chia sẻ với các phóng viên, đây là lần đầu tiên sau một thời gian dài, các tín đồ không phải chịu bất kỳ hạn chế nào. Họ từ khắp Jordan đổ về đây để tham gia thánh lễ. Một giáo dân tên Nara Nasawin đã bày tỏ niềm vui
Không có từ ngữ nào diễn tả được cảm xúc của tôi lúc này. Tôi rất hạnh phúc khi một lần nữa chúng tôi được tụ tập ở đây với nhau. Đất nước Jordan và vùng đất Israel là nơi có nhiều thánh tích được đề cập trong Kinh Thánh, được cả thế giới biết đến là cội nguồn của 3 trong 5 tôn giáo lớn là Do Thái giáo, Kitô giáo và Hồi giáo. Thưa quý vị, vòng thi bán kết của cuộc thi sắc đẹp Hoa hậu Hoàn vũ 2023 đã diễn ra sôi nổi với vòng thi áo tắm, trang phục xã hội và trang phục dân tộc. Trong đó, người đẹp đến từ El Salvador, Alejandra Guzando đã khiến người xem trầm trồ khi đưa trang phục dân tộc lấy cảm hứng từ Bitcoin lên sân khấu trình diễn. Alejandra Guzando, đại diện El Salvador, đang chinh chiến tại cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ ở New Orleans, Mỹ, đã chia sẻ bức ảnh và video về màn trình diễn trang phục dân tộc của cô tại vòng thi bán kết lên mạng xã hội. Được thiết kế bởi Francisco Curio, trang phục có màu sắc chủ đạo là vàng, bao gồm vương miện, trượng và một đồng xu lớn phía sau được trang trí bằng những hạt cacao, dấu 2 chấm, đồng đô la Mỹ và biểu tượng Bitcoin. Ban đầu, cacao được sử dụng làm tiền tệ ở El Salvador, trong khi dấu 2 chấm trở thành tiền tệ chính thức của quốc gia Trung Mỹ từ năm 1982, cho đến khi được thay thế bằng đồng đô la Mỹ vào năm 2021. Đến tháng 9 cùng năm, El Salvador trở thành quốc gia đầu tiên trên thế giới công nhận Bitcoin là loại tiền tệ hợp pháp. Trang phục dân tộc của người đẹp Alejandra Guzando, 27 tuổi, đã thu hút sự chú ý của cộng đồng Bitcoin, với nhiều người bày tỏ niềm tin rằng đại diện El Salvador sẽ chiến thắng tại một trong những cuộc thi sắc đẹp lớn nhất thế giới. Và những hình ảnh về trang phục dân tộc lấy cảm hứng từ Bitcoin của người đẹp El Salvador tại Hoa hậu Hoàn vũ 2023 đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại ở những chương trình tiếp theo.